Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Các sao Việt lúc nào cũng khiến ta choáng ngợp về cơn ngơi siêu khủng. Nhưng nếu ai theo dõi các ngôi sao trong thời gian dài thì sẽ nhận thấy trước khi nổi tiếng, ngôi nhà của họ cũng giản dị chẳng khác nào một người dân bình thường. Vậy mới biết sự nổi tiếng mang đến cơ hội đổi đời lớn đến như nào. Từ nhà chung cư nhỏ đến biệt thự triệu đô, từ nhà cấp 4 đến nhà vườn trăm tỷ, tất cả đều thay đổi trong một nốt nhạc sau khi họ nổi tiếng. Biết đâu, thần tượng của bạn cũng từng sở hữu ngôi nhà đơn sơ như phòng trọ của bạn bây giờ thì sao? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá nơi ở trước khi nổi tiếng của các sao Việt và cùng choáng váng với độ lột xác của họ hiện tại nhé! 7. Nhã Phương, Trường Giang. Là cặp vợ chồng giàu có bậc nhất showbiz, Nhã Phương và Trường Giang chưa bao giờ khiến dân tình thất vọng về độ chịu chơi khi nhiều lần khoe nhận kim cương, bất động sản vô cùng hoành tráng. Đặc biệt, căn biệt thự trị giá 15 tỷ đồng tại Phú Quốc với nội thất sang trọng, thiết kế khang trang do nữ diễn viên tiết lộ mới đây khiến ai cũng phải trầm trồ. Được biết, đây là căn biệt thự do Trường Giang mua vào năm 2017 để chuẩn bị đón Nhã Phương về dinh. Ngoài căn biệt thự này, cặp vợ chồng đình đám cũng làm chủ một căn hộ chung cư cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh. Quay ngược thời gian trở về thời điểm cả hai chưa nổi tiếng, còn sinh sống ở quê nhà, mái ấm của Nhã Phương và Trường Giang đơn giản, bình dị đến bất ngờ. Nếu như gia đình Nhã Phương sống trong căn nhà có kiến trúc khá truyền thống tại Đắk Lắk, thì nhà Trường Giang tại Quảng Nam cũng không quá cầu kỳ, nhưng cũng rộng rãi, khang trang. Nói cách khác, hai căn nhà mà Nhã Phương và Trường Giang từng sống khi chưa nổi tiếng đều có không gian khá bình thường. Đến hiện tại thì hai vợ chồng thừa sức mua những căn biệt thự chục tỷ siêu sang, nhờ tên tuổi lên như diều gặp gió. Đặc biệt, Trường Giang còn sở hữu quán cơm 10 khó, luôn tấp nập khách tại Sài Gòn. Sáu. Sơn Tùng. Sếp Tùng cũng là một trong những ngôi sao có sự thay đổi chóng mặt về nơi ở sau khi nổi tiếng. Khi còn là một anh chàng vô danh, Sơn Tùng MTP sống cùng gia đình tại ngôi nhà tuổi thơ tại Thái Bình. Ngôi nhà có không gian tương đối rộng với tầng 1 dành để buôn bán quần áo, diện tích còn lại là phòng khách, bếp và phòng của các thành viên. Mặc dù rộng rãi khang trang, nhưng căn nhà gắn bó với Sơn Tùng MTP lại hết sức đơn giản, không hề cầu kỳ, sang trọng như nhiều người lầm tưởng. Tuy nhiên, sự nổi tiếng chỉ sau một đêm đã khiến Sơn Tùng đổi đời chóng vánh. Từ một ca sĩ mờ nhạt, anh vụt sáng thành ngôi sao và sở hữu khối tài sản cực khủng. Vì vậy, chẳng có gì ngạc nhiên khi hiện tại sếp Tùng đang sở hữu căn biệt thự có thiết kế phong cách châu Âu, sang trọng ngay tại khu vực quận 7, gần Phú Mỹ Hưng. Căn biệt thự có diện tích rộng rãi cùng vườn cây xanh mát, đủ không gian để chàng ca sĩ làm việc, thư giãn và có cảm hứng sáng tác ra các bài hit đình đám. Đặc biệt bên trong căn biệt thự được trưng bày rất nhiều hình ảnh của anh, cho thấy anh rất yêu ngôi nhà này và trân trọng từng góc nhỏ. Tại khu vực sân vườn là nơi Sơn Tùng đổ chiếc siêu xe Ferrari F12 Berlinetta màu trắng, một trong những siêu xe đình đám bậc nhất từng xuất hiện tại Việt Nam. Có nhà, có xe, nổi tiếng với giàu có. Quả thật, Sơn Tùng MTP đã sở hữu cuộc sống vạn người mê khi chưa đầy 30 tuổi rồi. 5. Vũ Khắc Tiệp. Ông trùm trong làng mẫu Vũ Khắc Tiệp từng gây xúc động mạnh với quá khứ khó khăn, tay trắng làm nên sự nghiệp, xuất thân từ một vùng quê nghèo ở tỉnh Nam Định. Vũ Khắc Tiệp lớn lên trong căn nhà cấp 4, cũ kỹ, ọp ẹp. Thậm chí nếu nhìn bên ngoài, người ta còn tưởng đây là căn nhà của một hộ nghèo nào đó vì diện tích nhỏ, mái ngói đã sờn cũ, cùng bức tường ngả màu. Không ai ngờ đây chính là nơi ông trùm của làng mẫu Việt ra đời và trưởng thành, sau đó cống hiến hàng loạt chân gia đình đám cho showbiz Việt. Sau khi xây dựng sự nghiệp đáng nể với công ty người mẫu Venus, Vũ Khắc Tiệp trở thành đại gia đích thực và ngôi nhà của anh hiện tại là căn biệt thự trị giá 40 tỷ trong khu nhà giàu quận 9. Sở hữu diện tích 650 m² và phong cách Tây Âu hiện đại, căn biệt thự không khác nào một khách sạn 5 sao. Xung quanh căn biệt thự là hồ bơi, cây xanh, vườn hoa, là địa điểm lý tưởng cho những bữa tiệc xa xỉ của anh và bạn bè. Ngoài căn biệt thự này, Vũ Khắc Tiệp cũng đang sở hữu một căn hộ cao cấp trị giá 10 tỷ tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Với nhiều bất động sản hạng sang và những chuyến du lịch xa xỉ, Vũ Khắc Tiệp đã thực sự lột xác thành công, vươn lên từ nghèo khó để trở thành một đại gia top 1 showbiz. Thật đáng nể phải không các bạn? 4. Jack. Vị trí tiếp theo thuộc về Jack, chủ nhân của hàng loạt hit trăm triệu view trên YouTube. Xuất thân từ miền quê Bến Tre, Jack từng gắn bó với căn nhà đơn sơ, lọt thỏm giữa vườn dừa xanh mát. Căn nhà này mang đậm chất làng quê khi có cả khu vực nuôi gia súc và vườn cây tùm. Sau thời gian làm chao đảo showbiz với các bài hit đình đám, Jack đã đủ khả năng sở hữu một căn hộ cao cấp tại Sài Gòn.
Tuy nhiên, vì nam ca sĩ khá kín tiếng nên khán giả chỉ được chiêm ngưỡng một góc nhỏ của căn hộ, nơi anh trưng bày các kỷ niệm chương, giải thưởng âm nhạc. Mặc dù vậy, khán giả cũng tỏ ra vui mừng khi chàng ca sĩ tài năng đã có cơ ngơi của riêng mình để có thể yên tâm làm việc, cống hiến cho âm nhạc. So với ngôi nhà tuổi thơ, căn hộ mới của Jack sang trọng và hiện đại hơn rất nhiều. Dù chưa biết giá trị cụ thể, nhưng có thể thấy đây là bước tiến lớn của chàng ca sĩ người Bến Tre. Đặc biệt sau scandal với KICM, sự nghiệp của Jack vẫn đang lên như diều gặp gió cùng với fandom đóm hùng hậu, nên rất có thể trong tương lai, Jack sẽ còn sở hữu nhiều bất động sản xịn sò hơn nữa. 3. Angela Phương Trinh. Là nữ hoàng thị phi của showbiz, nhưng ít ai biết, Angela Phương Trinh cũng có những khoảnh khắc vô cùng chân phương, bình dị khi trở về thăm quê. Trong một bức ảnh, người ta thấy người đẹp ngồi bên bếp củi cùng mẹ và em gái trong căn nhà của bà mình ở quê. Hình ảnh nữ diễn viên trong ngôi nhà đơn sơ, mộc mạc, đúng chất làng quê Việt Nam, khiến không ít người bất ngờ vì dù nhiều năm hoạt động giải trí, Angela Phương Trinh vẫn dành tình cảm đặc biệt cho quê hương. Trong những bức ảnh khác, người ta cũng thấy bà mẹ nhí chụp ảnh bên căn nhà cũ của gia đình tại quê nội với mái nhà lợp rơm, kiến trúc vô cùng đơn giản. Hiện tại, Angela Phương Trinh cùng cha mẹ đã chuyển về căn hộ cao cấp trị giá 5 tỷ đồng được cô mua từ năm 2017. Căn hộ sử dụng tông màu trắng sang trọng, tinh tế, cùng nội thất mang hơi hướng cổ điển. Mặc dù diện tích không quá rộng, nhưng căn hộ này cũng là thành quả đáng tự hào của Angela Phương Trinh sau nhiều năm hoạt động nghệ thuật. Có ai mong muốn sở hữu một căn hộ nhỏ xinh nhưng sang trọng như Angela Phương Trinh giống ép không nào? Hai, Công Vinh, Thủy Tiên. Giống như Nhã Phương, Trường Giang, Công Vinh, Thủy Tiên cũng là cặp vợ chồng đình đám với khối tài sản chung không phải dạng vừa. Tuy nhiên trong quá khứ, cả hai cũng từng sống trong căn nhà tại quê hương không quá sang trọng, cầu kỳ nhưng khá rộng rãi, khang trang. Trong lễ cưới của mình tại quê nhà Nghệ An, khán giả đã có cơ hội chiêm ngưỡng nhà của danh thủ Công Vinh. Ngoài diện tích rộng, căn nhà được bài trí khá đơn sơ với tông màu giản dị. Nhưng đó đã là chuyện quá khứ, vì giờ cả hai đang sống trong căn biệt thự trắng như lâu đài cổ tích tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Căn biệt thự có diện tích hơn 300 m² với nội thất hiện đại, sang trọng. Căn biệt thự cũng sở hữu vườn cây, bể bơi, chẳng khác nào một khách sạn cao cấp dành cho gia đình 3 người của cựu danh thủ. Được biết, căn nhà này có trị giá lên tới hơn 20 tỷ đồng, trở thành một trong những cơ ngơi triệu đô đắt đỏ nhất showbiz. Ngoài căn biệt thự này, ca sĩ Thủy Tiên cũng từng khoe căn nhà trị giá 5 tỷ đồng được cô mua tặng mẹ tại quê nhà Rạch Giá, Kiên Giang. Căn nhà này có tổng diện tích hơn 200 m² với hơn 10 phòng đầy đủ công năng, với sự nghiệp ổn định, thu nhập cao, đảm bảo Thủy Tiên Công Vinh còn sống thêm nhiều bất động sản nữa. Ai đồng ý thì giơ tay nào. Một, Thúy Vi. Quán quân trong danh sách này là nhân vật vô cùng bất ngờ. Thúy Vi, tên đình một thời của hot girl Miu, luôn xuất hiện với diện mạo xinh đẹp, sexy và vô cùng sang chảnh. Nhưng sự thật là Thúy Vi từng lớn lên trong nghèo khó với căn nhà cấp 4 cũ kỹ tại Cà Mau. Nhìn bên ngoài, căn nhà vô cùng đơn sơ, có vẻ đã xuống cấp khá nhiều. Nhưng với lợi thế nhan sắc, Thúy Vi bước vào showbiz và đổi đời chỉ sau vỏn vẹn 2 năm. Ở tuổi 19, Thúy Vi đã sở hữu căn hộ hơn 2 tỷ với diện tích khoảng 75 m². Thành tựu này của cô cho thấy hot girl rất nỗ lực lao động vì chẳng mấy ai sở hữu nhà tiền tỷ ở lứa tuổi teen như cô. Là một hot girl đắt show, Thúy Vi dễ dàng sở hữu mức thu nhập cao, lên đến hơn 40 triệu một tháng nhờ đóng quảng cáo, làm đại sứ thương hiệu. Vì vậy, trên trang cá nhân của mình, Thúy Vi thường xuyên khoe cuộc sống sang chảnh với hàng hiệu, siêu xe tiền tỷ. Trong khi năm 19 tuổi, mình còn đang đi học thì người ta đã mua được nhà, nghĩ mà thấy ngưỡng mộ quá đi thôi. Trên đây là 7 ngôi nhà khủng nhất của sao Việt trước và sau khi nổi tiếng. Bạn thích căn nhà của ngôi sao nào nhất? Hãy comment và đừng quên subscribe để chúng mình có thêm động lực nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.